Thời tiết hè thu á, sao mà thất thường dễ sợ luôn á. Lúa đã dễ bị sâu bệnh mà còn dễ đổ ngã nữa. Ai cứu tôi với? Đừng lo. Đã có áo giáp Sika. Áo giáp Sika với công nghệ vượt trội, chứa cả 3 dưỡng chất canxi, silic và kali, tạo vách thép tương đồng, phun giai đoạn lúa đẻ nhánh từ 20 cho đến 30 ngày sau xạ, giúp lúa cứng cây, dày lá, hạn chế sâu hại và các nấm khuẩn tấn công, hạn chế đổ ngã, giải ngộ độc phèn và độc chất hữu cơ, tăng cường quá trình quang hợp. Với liều lượng sử dụng phun một chai 500ml cho 10.000 m². Chiến thần áo giáp Sika bảo vệ cây lúa mùa màng bội thu.